Có phải bạn đang nghĩ đây là một sợi dây thừng da rắn phải không? Nhưng thực tế không phải vậy, đây mới chỉ là phần đuôi một con rắn. Vậy nó dài và to tới mức nào? Và mặt mũi nó ra sao? Xem đến cuối video bạn chưa chắc đã biết. Trước khi xem nó là loài rắn gì, nếu bạn cũng sợ rắn giống mình, hãy like và đăng ký kênh. Bạn biết không, video này đã lấy đi rất nhiều thời gian của người xem, vì thật sự chú rắn này quá dài. Cùng xem nhé! Bạn còn ở đó không? Dài thật sự, và đây là vẻ mặt của nó. Bạn có biết loài rắn này không?